Xin kính chào quý vị. Mời quý vị thưởng thức nhạc phẩm Welcome to Hotel California, nói về bối cảnh của tiểu bang Cali thập niên 60-70 của thế kỷ 20, nơi có những đường freeway, xa lộ cao tốc chạy dọc theo sa mạc với những ngọn đồi khô hạn và những quán bar dọc theo đường freeway với những cô gái mời gọi một chàng lãng tử đến với Cali. Và hôm nay nhân dịp mừng nước Mỹ có tổng thống thứ 46 và kỷ niệm gần một năm Hải đến với Cali, đi từ Atlanta bờ đông của Mỹ xuyên qua miền trung nước Mỹ, qua các bang như Alabama, Mississippi, Kansas, Texas, New Mexico, Arizona và California, một vùng đất khí hậu một nửa là hoang mạc, một nửa là khí hậu đại dương biển Thái Bình Dương, và nơi có những cảng hải quân quan trọng của Hoa Kỳ ở bờ Tây như San Diego và Hollywood, thủ phủ điện ảnh của thế giới ở Los Angeles, hay thung lũng Silicon điện tử ở San Jose và thành phố cổ San Francisco. Welcome to Cali, kỷ niệm gần một năm đến với Cali quý vị. Mời quý vị cùng thưởng thức. Chàng trai 20 muốn đến thăm Cali, hỡi những cánh chim yêu mây nước, nếu đã đến không quay về, nắng sẽ ấm lên lòng mình ấm, trời nắng sáng như màu vàng, trời Cali mây xanh nên hoàng hôn đẹp lắm, quang chiếu lên như nắng, thấy cô quan xinh tôi như ngót ngay, có mái tóc như mây bay. Làng môi cao duyên làm anh tê tái, gửi về khuyên rũ đẹp sống rất nhiều đời. Dưới anh nên sao vàng đẹp quá, mùi thơm phân son như hoa. Anh đi theo như ông ma lạnh giá, thằng ấy là nàng tiên đó. Ngắm dốc xa hoa, những anh mặc kim sa. Ta bao nhiêu đường hôm nay để đưa ta đến nơi đây. Nếu đã đến nơi đây, nếu đã đến nơi đây, có biết chân đi. Bao nhiêu cô gái trong giây và những ánh mắt ôi âu yếm. Chàng trai ngây thơ ôm đó hoa thắm và những môi hôn vẫn đắm đuối trong lòng đường phố. Quên đi bao lo khi đêm xuống hay lung linh ánh sao, phố xa như rực sáng, tôi đi mông lung đêm hư áo, như mắt như ngồi mời trong đêm nay, nhưng khi ai đời
xa. Đang nhớ yêu thương hôm nay đến với Cali nhà. Nếu đưa đến nơi đây, nếu đã đến nơi đây, sẽ khó bước chân đi. Bao nhiêu cô gái trông sao dễ thương và những ánh mắt ngồi âu yếm. Chàng trai ngây thơ một đóa hoa thơm và những môi hôn ướt đẫm bước đến núi cho lòng thương phố. Chân nghiệp như ta sẽ chưa trong điều vui còn đi bao nhiêu lo lắng khi đêm xuân lúc đã đến sao phố xa như rực sáng. Ôi đêm mong lung đêm trong hư ảo ánh mắt như gọi mời trong đêm nay như khi ai đợi chờ những thanh hoa tiên phơi trong cơn mưa ai chờ kia như bao lời nói bao lời yêu thiết tha. Hải Cao Minh đã có mặt ở Cali. Cảm ơn quý vị rất nhiều.